Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách làm bánh củ cải của người Hoa rất là đặc biệt. Không cần phải khuấy trùng trên bếp, bánh vô cùng mềm mịn rất là ngon. Củ cải trắng sau khi gọt vỏ và rửa thật sạch, Hana cân được 1 kg. 1 kg củ cải này mình sẽ chia làm 3 phần. Trước tiên, mình sẽ lấy 200 g củ cải, sau đó cắt sợi dây khoảng 1 cm và dài 7 cm. Và tiếp theo, mình cũng lấy 200 g củ cải, mình sẽ cắt sợi mỏng hơn, có độ dày khoảng 0,3 cm. Và 600 g củ cải còn lại mình sẽ đi cắt khoanh. Để làm bánh ngon hơn, Hana sử dụng thêm 10 g nấm đông cô. Sau khi ngâm nước khoảng 10 phút cho nấm nở. 100 g lạp xưởng mình sẽ cho nước ấm vào ngâm khoảng 5 phút. Và 30 g tôm khô. Tôm khô này mình không cần ngâm nước, mình chỉ đi rửa thật sạch và để ráo. Nấm sau khi ngâm mềm, mình sẽ đi vắt hết nước. Phần nước này để qua một bên, một chút mình sử dụng sau. Nấm thì mình sẽ đi cắt hạt lựu, có kích thước khoảng 1 cm. Lạp xưởng sau khi ngâm được 5 phút, mình sẽ vớt ra ngoài, cắt đôi theo chiều dọc và sau đó cắt lát. Hana sử dụng thêm 100 g thịt xá xíu, mình cũng cắt hạt lựu khoảng 1 cm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có hoặc là không thích, mình cũng có thể bỏ qua phần nguyên liệu này. Sau khi chuẩn bị các nguyên liệu xong, đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho tôm vào, mình sẽ xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Và cho hết phần tôm ra ngoài dĩa để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, cho hết phần lạp xưởng vào. Mình sẽ xào cho tới khi phần lạp xưởng này tươm mỡ và có mùi thơm. Để trang trí trên mặt bánh, Hana lấy ra ngoài một ít lạp xưởng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể cho hết mà không cần phải chừa lại. Tiếp tục cho hết phần nấm đông cô, thịt xá xíu và tôm khô vào. Mình sẽ xào khoảng 2 phút hoặc cho tới khi tất cả các nguyên liệu đều có mùi thơm thì mình tắt bếp. Phần tôm khô Hana cũng chừa lại một ít để một chút mình trang trí trên mặt bánh. Sau khi xào xong tất cả các nguyên liệu thì mình sẽ để cho phần nhân này thật là nguội. Tiếp theo, mình sẽ nấu khoảng 1,5 lít nước. Khi nước sôi, cho vào 1/2 muỗng cà phê muối. Cho phần củ cải cắt sợi dây vào, mình sẽ trụng trước 2 phút. Sau 2 phút, mình sẽ cho tiếp phần củ cải cắt sợi nhỏ vào, trụng thêm 1 phút nữa thì mình vớt ra. Bánh củ cải ngon là khi mình kết hợp giữa size to và size nhỏ với nhau. Vì nếu mà mình chỉ sử dụng size to, phần bánh ăn có vị củ cải. Nhưng mà thành phẩm bánh sau khi làm xong mình cắt thì kết cấu bánh bị rời rạc. Nếu mà mình dùng size nhỏ thì mình ăn không có vị củ cải nhiều. Sau khi trụng củ cải sắc sợi xong, mình sẽ để riêng ra ngoài. Bây giờ mình sẽ cho tiếp phần củ cải cắt khoanh vào. Mình cũng chần tiếp tục 2 phút. Mình chần sơ củ cải qua nước sôi thì khi ăn củ cải rất là giòn ngọt mà không bị hăng. Phần củ cải sắc lát mình sẽ đem đi cắt nhỏ, cho vào cối xay sinh tố. Thêm vào 400 ml nước.
Nếu có bọt, cô bác anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt. Phần nước mình cần là 950g. Nếu thiếu thì cô bác anh chị và các bạn cho thêm nước ngâm nấm vào. Phần xác củ cải sau khi vắt xong mình để qua một bên, một chút mình dùng sau. Bây giờ thì mình sẽ đi pha bột. Bột gạo Hana sử dụng 223g. Bột tàn mì mình sẽ dùng 92g. Và 23g tinh bột bắp, mình sẽ rây đều hỗn hợp bột này. Gia vị nêm vào gồm có 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh đường cát, 1/2 muỗng canh dầu mè và 1/2 muỗng cà phê tiêu xay. Nếu cô bác anh chị và các bạn ăn lạc hơn, mình chỉ dùng 1/4 muỗng cà phê muối là đủ. Phần nước củ cải cho vào, Hana chỉ sử dụng 400ml nước. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp. Lạp xưởng và thịt xá xíu sau khi để thật nguội, mình sẽ cho vào bột. Phần xác củ cải lúc nãy mình vắt lấy nước, bây giờ mình cũng cho vào bột và khuấy đều lên, cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Và để qua một bên. Phần nước củ cải còn lại 550ml mình sẽ cho vào son và thêm hết phần củ cải cắt sợi vào. Mình sẽ đậy nắp lại, nấu cho tới khi củ cải sôi. Củ cải sôi nhưng mà phần nước thì chưa đạt nhiệt độ mình cần có. Vì vậy cô bác anh chị và các bạn nhớ tiếp tục nấu thêm khoảng 5 phút nữa, hoặc là cho tới khi nhiệt độ khoảng 95 tới 96 độ C. Sau 5 phút mình sẽ tắt bếp và lập tức đổ phần hỗn hợp nóng này vào bột, khuấy đều lên. Thông thường làm bánh củ cải, cô bác anh chị và các bạn có thể thấy bột sau khi lấy trùng thì hơi sệt lại. Nhưng đối với công thức này, với cách làm này, phần bột sau khi mình khuấy với nước sôi vẫn còn lỏng chứ không đặc sệt lại như mọi khi. Sau khi khuấy xong, mình sẽ đậy nắp lại để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Trong 10 phút đó, mình sẽ đi nấu sẵn một xửng nước sôi. Hana sử dụng khuôn hình vuông, có cạnh là 20cm và chiều cao 7cm để hấp bánh. Để giúp bánh lấy ra được dễ dàng hơn, cô bác anh chị và các bạn nhớ lót giấy nến ở đáy khuôn. Bột đạt hay không là cô bác anh chị và các bạn nhớ để ý là các nguyên liệu mà mình cắt hạt lựu khi trộn vào bột vẫn nổi lên mặt, không bị chìm hết dưới đáy. Trước khi cho vào khuôn, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Cho bột vào khuôn, dang đều mặt ra và trang trí một ít lạp xưởng, tôm khô lên mặt bánh nếu thích. Để tránh bánh bị nước nhiễu vào thì mình sẽ bọc một lớp giấy bạc lên trên mặt khuôn. Mình sẽ hấp bánh ở lửa vừa và cao 80 phút. Để kiểm tra bánh chín hay chưa là sau 80 phút, mình sẽ dùng tăm xăm thử lên bánh. Nếu thấy tăm khô ráo và không dính bột là bánh đã chín. Sau khi bánh chín, mình sẽ dỡ nắp ra xả hơi, sau đó đậy nắp lại và tiếp tục để bánh trong xửng ít nhất là 1 tiếng hoặc cho tới khi bánh nguội hoàn toàn. Với công thức này, phần bánh thì rất là thơm và ngon, bột bánh thì mềm mịn mà không bị cứng. Cô bác anh chị và các bạn có thể ăn liền hoặc dùng food wrap bọc mặt khuôn lại, sau đó cho khuôn bánh vào tủ lạnh để qua đêm. Sáng hôm sau bánh xét lại, mình có thể cắt lát mỏng và đem đi chiên vàng. Bánh này vị rất là vừa ăn, vì vậy cô bác anh chị và các bạn không cần phải chấm thêm bất kỳ loại nước chấm nào. Mình chỉ cần rưới lên bánh một ít dầu ớt tứ xuyên là mình đã có một món ăn vô cùng thơm ngon và đặc biệt. Dầu ớt tứ xuyên Hana đã chia sẻ cách làm rồi, cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo lại nha.
Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3.